2 mẹo mà thợ điện nước không muốn bạn biết. Phần 1. Tạo gen đối ống nhiệt một cách đơn giản. Đầu tiên bạn lấy đầu khẩu cùng cỡ với gen định nối, sau đó khò nóng lên, nếu không có bạn có thể gia nhiệt bằng bếp ga. Tạo gen như thế này nhé. Cho một chút nước để giảm nhiệt. Ta đã có gen để vặn vòi nước vào rồi. Bạn thấy đơn giản không? Phần 2. Nếu vặn gãy cốt nối như này, bạn chỉ cần dùng 2 ốc như hình. Sau đó vặn ngược gen bằng tô vít. Phần gen gãy đã được lấy ra rồi, cho mình một like và theo dõi kênh nhé.